Bạn đã bao giờ đi dọc bờ biển, cảm nhận cát dưới chân mình và nghe thấy tiếng kêu chói tai từ trên cao chưa? Tiếng kêu ấy vang vọng khắp không gian, là một phần không thể thiếu của âm thanh bờ biển. Đó là tiếng của chim mòng biển, một âm thanh quen thuộc, đôi khi bị bỏ qua, một loại chim quá phổ biến đến nỗi chúng ta thường bỏ qua câu chuyện của chúng. Chúng ta coi sự hiện diện của chúng là điều hiển nhiên. Chúng ta thấy chúng ở khắp mọi nơi, từ những vùng biển động đến những bãi cát trải dài, từ những bến cảng đông đúc, nơi chúng tìm kiếm thức ăn thừa, đến những vịnh nhỏ yên tĩnh, nơi chúng nghỉ ngơi và xây tổ, luôn hiện diện, luôn thích nghi. Chúng thích nghi với môi trường sống, dù khắc nghiệt đến đâu, nhưng ngoài tiếng xấu là kẻ trộm đồ ăn vặt, một hình ảnh hài hước nhưng đôi khi gây khó chịu, chim mòng biển còn là bậc thầy của môi trường sống, một sinh vật phức tạp và đáng kinh ngạc. Chúng di chuyển trên những đại dương rộng lớn, vượt qua những cơn bão và khoảng cách xa xôi, xây dựng mạng lưới xã hội và nuôi dưỡng gia đình bất chấp mọi khó khăn. Chúng là những bậc cha mẹ tận tụy, bảo vệ con non khỏi mọi nguy hiểm. Câu chuyện của chúng là câu chuyện về trí thông minh, khả năng giải quyết vấn đề đáng kinh ngạc, sự thích nghi và mối liên hệ sâu sắc với biển cả. Chúng hiểu rõ thủy triều, dòng hải lưu và nguồn thức ăn. Bằng cách hiểu chúng ta có thể thấy được sự cân bằng tinh tế, sự phức tạp của tự nhiên, của các hệ sinh thái trên hành tinh chúng ta. Chúng đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng đó. Chim mòng biển không chỉ là chim, chúng không chỉ là những sinh vật đơn thuần, chúng là biểu tượng của tinh thần hoang dã, bất khuất của bờ biển. Chúng là hiện thân của sự tự do và khả năng phục hồi. Hành trình này sẽ đưa chúng ta vượt ra ngoài hình ảnh bưu thiếp, những bức ảnh đẹp nhưng hời hợt, đi sâu vào cuộc sống ẩn giấu của chim mòng biển. Chúng ta sẽ khám phá những bí mật mà chúng che giấu. Chúng ta sẽ khám phá những cộng đồng sôi động, nơi hàng ngàn con chim mòng biển cùng chung sống, những chiến lược sinh tồn thông minh, những kỹ năng săn mồi đáng kinh ngạc và những thách thức mà chúng phải đối mặt trong một thế giới do con người định hình, ô nhiễm, mất môi trường sống và biến đổi khí hậu đe dọa sự tồn tại của chúng. Cuộc sống của chúng đầy kịch tính, sự tận tâm và những khoảnh khắc rực rỡ. Chúng ta sẽ chứng kiến những hành động dũng cảm và những quyết định thông minh. Câu chuyện về chim mòng biển gắn liền với sức khỏe của đại dương và bờ biển của chúng ta. Chúng là những chỉ số quan trọng về sức khỏe môi trường, một sự phản ánh trách nhiệm của chính chúng ta với tư cách là người bảo vệ hành tinh. Chúng ta phải hành động để bảo vệ chúng và môi trường sống của chúng. Hãy bắt đầu và khám phá câu chuyện đáng kinh ngạc, một cuộc phiêu lưu vào thế giới của loài chim mòng biển, chưa được kể về loài chim mà chúng ta tưởng như đã biết quá rõ. Hãy cùng nhau khám phá những điều bất ngờ và thú vị. Hãy tưởng tượng một ngôi nhà, một nơi trú ẩn độc đáo và khác biệt so với bất kỳ nơi nào bạn từng biết. Nơi sàn nhà là các dịch chuyển, không ngừng thay đổi theo từng cơn gió, và trần nhà là bầu trời vô tận, một mái vòm rộng lớn bao trùm tất cả. Đây là thế giới của chim mòng biển, một thế giới được dệt nên từ gió và sóng. Môi trường sống của chúng trải dài từ những vách đá hiểm trở, nơi chúng làm tổ một cách an toàn trên cao, đến những bãi biển đầy nắng, nơi chúng tìm kiếm thức ăn và nghỉ ngơi dưới ánh mặt trời ấm áp, luôn ở rìa nơi đất liền gặp biển, một ranh giới mong manh và đầy biến động. Gió nâng chúng lên, cho phép chúng lướt đi trên những con sóng một cách dễ dàng. Thủy triều nuôi sống chúng, mang đến nguồn thức ăn dồi dào từ đại dương bao la, và cuộc sống của chúng được định hình bởi sự chuyển động không ngừng, một hành trình liên tục giữa đất liền và biển cả. Chim mòng biển sống rất hòa đồng, thích ở gần nhau và tương tác liên tục. Chúng sống trong những đàn đông đúc có thể lên đến hàng nghìn con, tạo nên một cảnh tượng hùng vĩ và náo nhiệt. Trong những nhóm này, hệ thống cấp bậc hình thành, xác định trật tự xã hội và quyền tiếp cận tài nguyên. Giao tiếp liên tục và hợp tác là chìa khóa, đặc biệt là trong mùa sinh sản, khi sự phối hợp là rất quan trọng để nuôi dạy con non. Tổ được xây dựng gần nhau, tạo thành một cộng đồng gắn kết và hỗ trợ lẫn nhau. Chúng tạo thành một pháo đài bằng mỏ và cánh để chống lại kẻ săn mồi, bảo vệ con non và lãnh thổ của mình một cách quyết liệt. Vị trí đàn được chọn cẩn thận, một quyết định quan trọng ảnh hưởng đến sự an toàn và khả năng sinh tồn của cả đàn. Những hòn đảo hoặc vách đá xa xôi mang lại sự an toàn, bảo vệ chúng khỏi những mối đe dọa từ đất liền, trong khi gần những khu vực kiếm ăn phong phú đảm bảo sự sống còn, cung cấp nguồn thức ăn ổn định cho cả đàn. Cuộc sống trong một đàn là một điệu nhảy của sự hợp tác và cạnh tranh, một sự cân bằng tinh tế giữa lợi ích cá nhân và lợi ích chung. Với những tiếng kêu báo hiệu, tuyên bố, thu hút và cầu xin, chúng giao tiếp và tương tác với nhau một cách phức tạp. Quan sát một đàn cho thấy một xã hội phức tạp, một mạng lưới các mối quan hệ và tương tác phức tạp, các cặp đôi gắn bó, cha mẹ cho con ăn, hàng xóm cãi vã, tất cả tạo nên một bức tranh sống động về cuộc sống gia đình và cộng đồng. Đó là một thế giới có cấu trúc và phức tạp hơn nhiều so với vẻ ngoài của nó, so với hầu hết mọi người tưởng tượng. Một xã hội được xây dựng trên sự hợp tác, cạnh tranh và sự thích nghi, một minh chứng cho đời sống xã hội tinh vi của những cư dân ven biển này, những sinh vật thông minh và đầy bản lĩnh. Xã hội của chim mòng biển là một thành phố của các loài chim,
Một đô thị ven biển nhộn nhịp và đầy màu sắc, đầy sức sống và kịch tính. Một thế giới thu nhỏ phản ánh sự phức tạp và vẻ đẹp của tự nhiên. Chế độ ăn của chim mòng biển là một bài học tuyệt vời về khả năng thích nghi, một minh chứng cho sự linh hoạt đáng kinh ngạc của chúng. Chúng không hề kén chọn, chúng sẽ tận dụng mọi nguồn thức ăn có sẵn. Chúng ăn cá, cua, côn trùng, từ những món quà của biển cả đến những sinh vật nhỏ bé trên đất liền và bất cứ thứ gì khác mà chúng có thể tìm thấy, không bỏ qua bất kỳ cơ hội nào để lấp đầy bụng đói. Ngay cả ở các thành phố cách xa biển, chúng đã học cách phát triển mạnh trong môi trường đô thị, chứng tỏ khả năng thích nghi đáng kinh ngạc. Sự tháo vát của chúng là huyền thoại, một minh chứng cho trí thông minh sắc bén của chúng. Thả sọ lên đá để làm vỡ chúng, một chiến thuật thông minh để tiếp cận bữa ăn ngon, hoặc dẫm chân để lừa chuồn đất lên mặt đất, một kỹ thuật săn mồi độc đáo thể hiện khả năng học hỏi và thích nghi của chúng. Chim mòng biển theo thuyền đánh cá, một cảnh tượng quen thuộc dọc theo bờ biển, học cách liên kết động cơ và lưới, nhận ra những dấu hiệu báo trước một bữa tiệc tiềm năng với những bữa ăn dễ dàng, tận dụng sự hào phóng vô tình của con người, một hành vi được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Những kỹ năng học được này được truyền lại, đảm bảo sự tồn tại của các thế hệ tương lai. Chúng đã đưa hoạt động của con người một cách khéo léo vào việc kiếm ăn tự nhiên của chúng, làm mờ ranh giới giữa bản năng và sự học hỏi, biến các ngành công nghiệp của chúng ta thành nhà ăn của chúng. Các bến cảng và khu công nghiệp trở thành địa điểm kiếm ăn mới, một sự phản ánh đáng lo ngại về tác động của chúng ta đối với môi trường. Trí thông minh này cho phép chúng phát triển mạnh, thích nghi và nhân lên trong một thế giới luôn thay đổi, nhưng cũng mang lại rủi ro. Sự phụ thuộc của chúng vào các nguồn thức ăn của con người khiến chúng gặp nguy hiểm. Sự táo bạo của chúng trong việc cướp thức ăn là nổi tiếng, đôi khi gây khó chịu cho con người, nhưng việc ăn rác thải của con người, một thói quen đáng lo ngại, đặc biệt là nhựa, có thể gây chết người. Ô nhiễm nhựa gây ra một mối đe dọa nghiêm trọng đối với sức khỏe và sự sống còn của chúng. Chế độ ăn của chúng kể một câu chuyện về sự khéo léo, về khả năng thích nghi và trí thông minh, nhưng cũng về sự dễ bị tổn thương, về những nguy hiểm mà chúng phải đối mặt trong một thế giới do con người thống trị. Trong một thế giới tràn ngập rác thải, sự tràn lan của rác thải của chúng ta đang có tác động sâu sắc đến cuộc sống của chúng. Khả năng thích nghi của chim mòng biển, một con dao hai lưỡi, vừa là sức mạnh lớn nhất vừa là rủi ro lớn nhất của chúng. Nó cho phép chúng tồn tại, nhưng cũng khiến chúng dễ bị tổn thương trước những nguy hiểm do con người tạo ra. Những gì chúng ăn cho chúng ta biết nhiều, tiết lộ những câu chuyện phức tạp về sự thích nghi và tác động của con người, về chúng ta cũng như về chúng. Chúng là tấm gương phản chiếu những lựa chọn của chúng ta và những hậu quả mà chúng ta gây ra cho thế giới tự nhiên. Chu kỳ sinh sản của chim mòng biển là một câu chuyện về sự hợp tác và tận tâm. Hầu hết các loại đều là một vợ một chồng, hình thành mối liên kết cặp đôi bền chặt có thể kéo dài suốt đời. Các nghi thức tán tỉnh, những chuyển động đồng bộ, sự chải lông nhẹ nhàng và những tiếng kêu đặc biệt xây dựng lòng tin và sự hợp tác. Cả bố và mẹ đều xây tổ, thường sử dụng bất kỳ vật liệu nào có sẵn, từ cỏ đến các mảnh nhựa. Chúng chia sẻ nhiệm vụ ấp trứng, giữ trứng an toàn và ấm áp. Chim non nở ra được bao phủ bởi lông tơ, hoàn toàn phụ thuộc vào bố mẹ để kiếm thức ăn và bảo vệ. Bố mẹ không ngừng kiếm ăn, nuôi con bằng cách nôn thức ăn ra. Hành trình trưởng thành đầy nguy hiểm, kẻ săn mồi, thời tiết và sự cạnh tranh đều đe dọa sự sống còn. Khi chim non lớn lên, chúng học các kỹ năng cần thiết nhận biết tiếng kêu báo động, tìm nơi trú ẩn và cuối cùng là bay. Quá trình này rất gian khổ, nhưng đó là một ví dụ tuyệt đẹp về sự đầu tư của cha mẹ và sự truyền đạt kiến thức. Sự sống còn của chim mòng biển là một cuộc chiến không ngừng, và cách phòng thủ tốt nhất của chúng là sự đoàn kết. Khi một kẻ săn mồi đến gần, một tiếng kêu báo động duy nhất có thể kích hoạt một cuộc tấn công phối hợp lớn. Hàng chục con mòng biển lao xuống và kêu la để xua đuổi mối đe dọa. Cá thể, chim mòng biển phòng thủ bằng mỏ sắc nhọn và, nếu cần, nôn mửa, một chất rên đe có mùi hôi. Ngụy trang là rất quan trọng. Trứng và chim non có màu lốm đốm để hòa vào môi trường, và khi nguy hiểm rình rập, chim non sẽ đứng yên, gần như trở nên vô hình. Vị trí tổ chiến lược, trên vách đá hoặc các hòn đảo biệt lập, giữ cho nhiều kẻ săn mồi ở xa. Những lớp phòng thủ này, hành động theo nhóm, ngụy trang và các vị trí tổ thông minh, tạo ra một hệ thống an ninh cho phép chim mòng biển phát triển mạnh. Các chiến lược sinh tồn của chúng là một minh chứng cho sự thích nghi và sức mạnh tập thể. Dọc theo các bờ biển trên toàn thế giới, những chiến thuật này đảm bảo cơ hội sống cho thế hệ tiếp theo. Cuộc sống của chim mòng biển gắn bó với các loài khác theo những cách đáng ngạc nhiên. Chúng được hưởng lợi từ mối quan hệ cộng sinh, như việc cướp cá bị cá voi hoặc cá heo đẩy lên mặt nước. Ở các cánh đồng, chúng theo máy kéo, ăn côn trùng bị lộ ra và giúp nông dân kiểm soát dịch hại tự nhiên. Với các loài chim biển khác, chim mòng biển đôi khi cướp thức ăn, một hành vi được gọi là ký sinh ăn cắp, sử dụng sự nhanh nhẹn của chúng để vượt qua các loài chim lặn.
Những tương tác này cho thấy chim mòng biển là những người tham gia tích cực vào một mạng lưới sinh thái phức tạp. Sự hiện diện của chúng báo hiệu cá cho người dân, và việc chúng ăn xác thối giúp làm sạch bờ biển. Chim mòng biển không bị cô lập, chúng được dệt vào cấu trúc của cuộc sống ven biển, thích nghi với mọi cơ hội. Trí thông minh và khả năng thích nghi của chúng tỏa sáng trong những liên minh bất ngờ này. Chim mòng biển sở hữu những đặc điểm đáng chú ý vượt ngoài mong đợi. Chúng có thể uống nước mặn nhờ các tuyến đặc biệt phía trên mắt giúp lọc muối, cho phép chúng lang thang trên đại dương rộng lớn trong nhiều tuần. Một số loài sống hơn 30 năm, hình thành mối liên kết cặp đôi lâu dài và nuôi dưỡng hàng chục lứa chim non. Trí thông minh của chúng rất đáng kinh ngạc. Chúng sử dụng công cụ, học hỏi lẫn nhau và thậm chí quan sát con người để tìm thức ăn. Trí nhớ tuyệt vời giúp chúng quay trở lại những địa điểm làm tổ và kiếm ăn thành công năm này qua năm khác. Nhưng khả năng thích nghi của chúng có một mặt trái: ô nhiễm nhựa. Chim mòng biển thường nhầm nhựa là thức ăn, dẫn đến bị thương, đói hoặc chết. Sức mạnh lớn nhất của chúng, sự cơ hội, đã trở thành một điểm yếu trong một thế giới tràn ngập rác thải. Chim mòng biển là một biểu tượng đau lòng về tác động của hoạt động con người đối với sinh vật biển. Mặc dù chim mòng biển thường được sử dụng chung chung, nhưng những họ hàng lớn hơn của chúng, chim hải âu, đã phải đối mặt với một lịch sử đen tối hơn. Từng là những cảnh tượng phổ biến đối với các thủy thủ. Chim hải âu bị săn bắt để lấy thức ăn, lông và thậm chí cả xương của chúng. Ngành buôn bán lông chim vào cuối những năm 1800 và đầu những năm 1900 đã dẫn đến việc giết mổ hàng loạt, đẩy một số loài đến bờ vực tuyệt chủng. Ngay cả sau khi việc săn bắt bị hạn chế, ngành đánh bắt cá công nghiệp đã mang đến những mối nguy hiểm mới. Hàng nghìn con hải âu chết đuối mỗi năm do mắc vào lưỡi câu có mồi. Câu chuyện của chúng là một câu chuyện cảnh báo về cách hoạt động của con người, do nhu cầu, thời trang hoặc công nghiệp thúc đẩy, có thể tàn phá động vật hoang dã. Chim hải âu trở thành nạn nhân của lòng tham và sự thiếu hiểu biết. Ngày nay, chim mòng biển đối mặt với những mối đe dọa khác, nhưng bài học vẫn còn đó. Hành động của chúng ta có những hậu quả sâu sắc. Số phận của chim hải âu thúc giục chúng ta hành động với sự nhìn xa trông rộng và lòng trắc ẩn. Câu chuyện về chim mòng biển không nhất thiết phải kết thúc bằng bi kịch. Trên khắp thế giới, mọi người đang làm việc để bảo vệ các loại chim biển và môi trường sống của chúng. Những đổi mới trong đánh bắt cá, như dây cẩu có trọng lượng và dây phượng xua chim, đã giảm đáng kể số lượng cá bị đánh bắt ngẫu nhiên. Bảo vệ các địa điểm làm tổ và loại bỏ các loại săn mồi xâm lấn đã giúp quần thể chim biển phục hồi. Hành động của cộng đồng, dọn dẹp bãi biển, giáo dục và giảm sử dụng nhựa, tạo ra sự khác biệt thực sự. Sự lựa chọn của chúng ta rất quan trọng, đảm bảo không rác thải ô nhiễm, hỗ trợ đánh bắt cá bền vững và tránh cho chim mòng biển ăn thức ăn của con người. Tương lai của chim mòng biển nằm trong tay chúng ta, khả năng phục hồi của chúng chỉ có thể đi xa đến thế. Bảo vệ chúng có nghĩa là bảo vệ các đại dương mà tất cả chúng ta đều phụ thuộc vào. Tiếng kêu của chim mòng biển nên là một lời kêu gọi hành động, một lời nhắc nhở về vẻ đẹp hoang dã mà chúng ta phải bảo tồn.